Nuôi con bằng sữa mẹ không chỉ giúp trẻ lớn nhanh và phát triển toàn diện mà còn có nhiều kháng thể, đặc biệt là liều thuốc để giúp các bé sinh nhẹ cân và non tháng vượt qua các biến chứng của sinh non. Thế nhưng vì những điều kiện bất khả kháng, nhiều trẻ không được ăn sữa mẹ ruột nên việc sử dụng sữa mẹ thanh trùng là lựa chọn tối ưu. Trong khi đó, không phải trẻ nào cũng có cơ hội được tiếp cận với sữa mẹ thanh trùng vì chi phí chi trả cho dịch vụ này khá tốn kém. Còn 25 ăn đến bữa 12 giờ, bữa cuối của ngày. Em bé này sinh non khi mới chỉ 26 tuần. Mẹ mất sữa nên nguồn dinh dưỡng của em phụ thuộc hoàn toàn vào sữa mẹ thanh trùng. Một ngày là 12 bữa thì khoảng 300ml một ngày. Thì nó cũng tương đương khoảng 400.000. Thực sự nó là gánh nặng vì số tiền nó quá lớn. Thế nhưng mà bây giờ mẹ không có sữa thì cũng bắt buộc phải dùng thôi. Một ngày cháu là phải ăn 8 bữa mà mỗi một bữa là 5ml. Rất là vất vả. Có đến 90% số bệnh nhi đang điều trị tại Trung tâm Sơ sinh Bệnh viện Nhi Trung ương phải phụ thuộc vào ngân hàng sữa mẹ do trẻ phải điều trị tách mẹ hoặc mẹ không đủ sữa cho con. Trung bình mỗi tháng, ngân hàng sữa mẹ tại đây cung cấp hơn 200 lít sữa cho khoảng 200 trẻ sơ sinh. Đây là khu vực ngân hàng sữa mẹ của Bệnh viện Nhi Trung ương. Các nhân viên y tế ở đây sẽ thu nhận sữa thô của các bà mẹ về và sẽ bảo quản, lưu trữ, thanh trùng và cấy xét nghiệm vi sinh. Sau khi sữa đạt tiêu chuẩn mới đưa vào sử dụng. Thực tế, nguồn sữa mẹ thanh trùng đến với các em bé đã phải trải qua khâu xử lý rất nghiêm ngặt. Chúng tôi trộn tất cả các chai sữa của một bà mẹ vào trong một bẻ sữa này, sau đấy thì chúng tôi mới cho cấy xong chúng tôi lại cho vào cái máy thanh trùng này hết 2 tiếng rưỡi thì chúng tôi lại phải lưu trữ ở trong cái tủ đông này để chờ kết quả xét nghiệm. Thế còn mẹ nào mà không đạt tiêu chuẩn thì chúng tôi lại phải hủy toàn bộ. Việc đầu tư vận hành của ngân hàng sữa mẹ tốn kém nên dù được tình nguyện hiến tặng từ cộng đồng, nhưng những trẻ muốn sử dụng sữa mẹ thanh trùng sẽ phải trả chi phí cho việc xử lý bảo quản sữa. Trong khi đó, sữa mẹ thanh trùng chưa được đưa vào danh mục bảo hiểm y tế chi trả, nên không phải trẻ nào cũng có khả năng tiếp cận. Nếu mà quỹ bảo hiểm y tế chi trả cho sữa mẹ thanh trùng hiến tặng thì dự kiến là mỗi năm quỹ sẽ phải chi trả từ 7,6 đến 15,5 tỷ đồng. Và trong 10 năm thì tổng chi phí mà quỹ bảo hiểm cần chi trả thêm sẽ là 76,7 tỷ đồng. Tuy nhiên cái chi phí điều trị có thể tiết kiệm được lên tới 404,3 tỷ đồng. Và do đó cái tỷ số lợi ích chi phí trong vòng 10 năm thì sẽ là 5,3 lần. Và tổng số chi phí dự kiến tiết kiệm được trong 10 năm thì sẽ là 327,6 tỷ đồng. Trẻ sơ sinh nhẹ cân non tháng bệnh lý thì hầu hết là phải nằm viện. Nhưng nếu như mà được sử dụng cái sữa mẹ thanh trùng đó thay vì sử dụng sữa công thức thì cái thời gian nằm viện và những cái biến chứng nguy hiểm nó sẽ giảm đi rất là nhiều so với những cái cháu mà phải nuôi bằng sữa công thức khi còn đang nằm viện. Tại Việt Nam, mỗi năm có khoảng 35.000 trẻ sinh non nhẹ cân cần sử dụng sữa mẹ hiến tặng thanh trùng. Nhu cầu điều trị kéo dài dẫn đến tăng gánh nặng tài chính. Nếu sữa mẹ thanh trùng được bảo hiểm y tế chi trả, sẽ tạo điều kiện để mạng lưới ngân hàng sữa mẹ được vận hành tối đa công suất, góp phần giảm chi phí gánh nặng bệnh tật và quỹ bảo hiểm y tế.